Trời ơi, ai sơn mà đẹp vậy trời. Bóng như gương. Trời ơi, nhìn đi. Ô, xong luôn. Chào mừng các bạn đã quay lại với kênh YouTube của mình. Và hôm nay thì các bạn cũng biết là đâu có ai hoàn hảo đâu, mà mình cũng vậy. Các bạn có thấy là mình sơn và nó đã bị chảy ra. Vậy thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người cách xử lý cái vết chảy này như thế nào nhé. Ok. Ok, bước đầu tiên thì mình sẽ chuẩn bị, và đây là những đồ mà mình cần để xử lý những vết chảy do sân bóng gây ra. Bắt đầu mình có giấy nhám 800, giấy nhám 1.500, giấy nhám 3.000, một block nhỏ, cái lưỡi dao lam mới và băng dán. Ok, bắt đầu thôi. Ok, thì mình có một ít nước ấm ở đây ạ. Thì đầu tiên mình sẽ bỏ 3 tờ giấy này vào trong nước ấm ạ. Tiếp sau đó thì mình sẽ lấy băng dán và mình sẽ dán những cái rãnh ở đây, thì để lúc mà mình đánh bóng thì bụi sẽ không vào trong những cái rãnh này. Và bước tiếp theo thì mình sẽ dán xung quanh cái lớp phần chảy này. Mình sẽ dán ở đây. Và mình sẽ dán bên này nữa. Lý do tại sao mình làm như thế là tại vì cái phần chảy này thì có cái bề mặt có cao hơn so với những phần khác, thì mình sẽ tập trung, mình sẽ làm cho nó thấp xuống ở phần này trước. Mình sẽ không sẽ không đụng chạm những gì xung quanh này, mình sẽ chỉ tập trung chà cái phần sơn bị chảy này thấp xuống trước. Ok, bước tiếp theo thì mình sẽ dài cái lưỡi lam và mình sẽ cắt cái phần chảy đầu tiên trước. Ok. Và mình sẽ dán lưỡi lam ở ngay đây một chút xí bên này. Mình dùng cái phần này của lưỡi lam tiếp xúc với cái phần sơn bị chảy ở đây. Mình không muốn cái phần này tiếp xúc ngay đây. Ok, thì mình bây giờ sẽ chà nó xuống nha.
cao ở đây. Phần này nó không cao lắm, mình sẽ tháo hết ngay đây. Bạn nên nhớ bạn luôn phải giữ lấy lam thẳng nhé, và vuông góc về bề mặt. Không nên làm như thế, không nên làm như này. Mình sẽ làm thẳng một đường. Bây giờ các bạn có thể thấy rất rõ là nó bị chảy, cái phần cao hơn nó sẽ nằm đây, và mình sẽ không chạm gì đến hai bên. Vẫn còn hơi cao. Ok, như vậy là xong bước đầu tiên. Bước tiếp theo thì mình sẽ bắt đầu chà bằng giấy nhám 800 để xử lý những cái vết xước do cái lưỡi dao lam gây ra. Thì lý do tại sao mình phải ngâm trong nước nóng, tại vì lúc mà bạn ngâm giấy ướt này trong nước nóng ấy thì cái giấy nó dễ gấp hơn, nó không bị gãy ở đây. Lúc bạn gấp thì nó sẽ không bị gãy. Này. Mình không cần xài hết tờ giấy, mình xài một phần rất là nhỏ thôi. Ok, mình sẽ xài vào cái block nhỏ này. Và mình sẽ chà ướt nha. Mình vừa chà và mình vừa feel, mình vừa cảm nhận coi xem nó có còn. Mình thấy ở dưới này hơi cao một chút gì, mình sẽ chà nó xuống. Ngay đây, ngay cái điểm chảy ngay đây, nó hơi cao chút xíu. Khá là tốt. Tương tự thì mình sẽ chuyển qua giấy nhám 1500 để xử lý những vết xước do 800 gây ra. Các bạn có thể thấy đây là những vết xước 800. Thì bây giờ mình sẽ xài giấy nhám 1500 để chà nó xuống.
sẽ gấp nhỏ lại, mình chạm bằng tay nhé. Ok, mình sẽ kiểm tra xem nó như nào. Vâng, các bạn có thấy không? Đây là những vết xước 800. Nó vẫn còn ở đây ạ. Thước 800 nó còn đây. Thì bây giờ mình sẽ tiếp tục chà với giày nhám 1500 để làm mờ những vết xước này nha. Ok, kiểm tra thêm một lần nữa nha. Theo mình thấy thì vâng, nó đã mất những vết xước 800. Thế bây giờ mình sẽ xài giày nhám 3000 để xử lý những vết xước, và mình sẽ trải rộng ra nhé, để xử lý những vết xước 1500 nhé. Tương tự thì mình cũng sẽ gấp nhỏ lại nhé, và mình sẽ trải rộng ra cho mọi người. Ok, thì bây giờ mình sẽ kiểm tra nhé. Theo mình thấy rất là tốt ạ. Thì bây giờ mình sẽ chuyển qua giai đoạn là đánh bóng nha. Ok, thì bây giờ mình sẽ bắt đầu sân bóng nhé. Thì mình sẽ giới thiệu qua là mình xài hãng đánh bóng là 3D. Thì hãng này mình thấy là rất là tốt luôn. Mình xài nó chắc khoảng 2 năm. Còn máy đánh bóng thì mình sẽ xài cái máy của hãng Rups Bigfoot nha. Máy này thì người ta gọi là double action, tức là hoặc là dual action, tức là bao gồm nó sẽ tự quay quanh như này, và thứ hai là nó sẽ quay quanh như này. Nó quay 2 lần, một lần như này, và hai cái action nó sẽ hoạt động cùng một lúc, thì nó sẽ gọi máy này là dual action. Đầu tiên thì mình sẽ xài wool pad đây. Bước tiếp theo mình sẽ xài foam pad, và bước cuối cùng thì mình sẽ finish bằng cái cũng foam pad luôn, nhưng mà nó mềm hơn để cho polishing. Cái này của 3, còn tất cả cái này đều của Rups. Ok, bước đầu tiên nhé. Bước tiếp theo thì mình sẽ chuyển qua foam pad.
xài cái này. Mình sẽ xài foam thép này và cái finishing polish nhé. Ok thì mình đã đánh bóng xong, nhưng mà mình sẽ để cái lớp này khoảng 5 phút. Tại vì trong này có đâu nhỉ? Đây, trong này nó có ceramic. Thì mình sẽ để 5 phút cho cái lớp cái ceramic đấy nó bám vào cái bề mặt sơn, thì sau đó mình sẽ lau chùi lại. Ok, thì sau 5 phút thì mình sẽ tháo băng keo ra và mình lau chùi nó nhé. Ok, thì hôm nay mình đã hướng dẫn mọi người cách xử lý vết sơn bóng bị chảy như thế nào. Thì qua video này thì hy vọng mình sẽ giúp được cho mọi người khắc phục sự cố này. Và nếu các bạn có ý kiến hay thắc mắc gì thì các bạn có thể để lại bình luận ngay phía bên dưới nhé. Và đừng quên ấn like và đăng ký kênh cho mình nhé. Còn bây giờ thì hãy xem qua kết quả nhé. Xin chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.